tuyển sinh 500 học viên nghề sửa chữa điện ô tô năm học 2020. Như các bạn đã biết, xã hội Việt Nam ngày càng phát triển, đi kèm với đó là sự phát triển về cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất. Hiện tại, xe ô tô cá nhân đang ngày càng nhiều do thuế mua ô tô giảm, cuộc sống của người dân ngày càng tăng cao. Chính vì thế mà nghề sửa chữa ô tô chưa bao giờ hot như lúc này. Xe ô tô ngày nay có độ an toàn rất cao nhờ vào các thiết bị điện, điện tử. Nhưng cũng vì đó mà việc sửa chữa điện cho xe ô tô không hề đơn giản. Không những cần đội ngũ kỹ thuật viên có tay nghề cao mà phải có thêm những trang thiết bị hiện đại. Với mức lương cao và công việc ổn định, nhiều bạn trẻ đang tìm cho mình những trường dạy nghề sửa chữa điện ô tô tốt nhất để theo học. Trung tâm hướng nghiệp dạy nghề Thanh Xuân, số 83 Triều Khúc, Thanh Xuân, Hà Nội chính là một địa chỉ học nghề uy tín, chất lượng hàng đầu miền Bắc, đã và đang được các bạn trẻ cũng như các bậc phụ huynh tin tưởng lựa chọn. Trong các ngành nghề mà trường đang đào tạo, thì nghề sửa chữa điện ô tô là một trong những ngành nghề đào tạo đầu bảng, được học sinh và phụ huynh quan tâm chú ý và đăng ký học nhiều nhất. Năm học 2020, Trung tâm dạy nghề Thanh Xuân xin thông báo tuyển sinh 500 học viên nghề sửa chữa điện ô tô, hệ đào tạo sơ cấp nghề. Đối tượng tuyển sinh là các bạn học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông, bổ túc văn hóa, có đủ điều kiện sức khỏe học tập và lao động phù hợp với nghề đào tạo. Và tất cả các đối tượng trên 14 tuổi có nhu cầu học nghề. Khi học khóa học sửa chữa điện ô tô tại dạy nghề Thanh Xuân, các bạn học viên sẽ được học lý thuyết song song với thực hành trên toàn bộ hệ thống điện xe ô tô. Với thời gian đào tạo trung bình khoảng 6 tháng, bao gồm hệ thống mạch chiếu sáng, hệ thống mạch còi, hệ thống mạch tín hiệu, hệ thống đèn bào cánh cửa, lên kính, xuống kính, khóa cửa tự động, hệ thống điện các cảm biến trên động cơ, hệ thống rơ le trên hộp cầu chì tổng, hệ thống công tắc đa năng của các đời xe khác nhau, nội thất ô tô. Với phương pháp đào tạo, thầy giáo cầm tay chỉ việc, học thực hành chiếm 7-80%. Đội ngũ giảng viên có trình độ, thâm niên trong nghề, tận tình chỉ bảo học viên. Cùng với hệ thống cơ sở vật chất kỹ thuật, trang thiết bị đồ nghề hiện đại được đổi mới và cập nhật liên tục, đảm bảo tay nghề cho học viên sau khi ra trường. Cam kết hỗ trợ việc làm và tư vấn mở cửa hàng miễn phí. Hồ sơ đăng ký học nghề tại dạy nghề Thanh Xuân bao gồm: hồ sơ sẽ được phát miễn phí tại trung tâm theo mẫu quy định tại quy chế tuyển sinh, 4 ảnh 3x4, chứng minh thư nhân dân photo không cần công chứng, giấy chứng nhận đối tượng chính sách, bộ đội xuất ngũ, hộ nghèo nếu có. Trung tâm nhận hồ sơ và làm thủ tục nhập học vào tất cả các ngày trong tuần từ thứ Hai đến Chủ nhật. Các bạn có thể đến trực tiếp tại số 83 phố Triều Khúc, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội để tham quan cũng như tìm hiểu về trường lớp tại dạy nghề Thanh Xuân.